hôm nay sẽ trêu đùa cô vợ. Xếp 6 chai coca vào thùng rác, buộc kẹo xe sủi lên dây, treo ở trên chai. Vắt dây lên thùng rác, dán băng keo, đóng chặt thùng rác lại, cắt dây đi, móc băng dính ra, trốn thôi nào. Nhiều rác ghê, nặng quá. Ây da, nhấc mãi không nổi. Mở nắp trước rồi ném vào. Vì vậy chơi ướt bẩn hết rồi.